Không có lễ ra mắt hoành tráng, không thông cáo báo chí, thậm chí không một cái tên chính thức được xác nhận. Thế nhưng vào giữa tháng 12 năm 2025, một chiếc máy bay vận tải Tupolev 4 động cơ đã âm thầm rời đường băng tại Tây An và ngay lập tức thu hút sự chú ý của giới phân tích quân sự toàn cầu. Người ta tạm gọi nó là Y-30, có nơi lại gọi là Y-15, nhưng điều khiến chiếc máy bay này trở nên nguy hiểm không nằm ở cái tên. Trong chiến tranh hiện đại, thứ quyết định cục diện không chỉ là vũ khí tối tân, mà là khả năng đưa lực lượng, phương tiện và đạn dược đến đúng nơi, đúng thời điểm, kể cả ở những vùng cao nguyên khắc nghiệt hay các đường băng dã chiến ngắn ngủi. Trong khi thế giới mải mê theo đuổi tiêm kích tàng hình và tên lửa siêu vượt âm, Trung Quốc dường như đang hoàn thiện một mảnh ghép thầm lặng nhưng then chốt của chiến tranh, hậu cần đường không. Liệu đây có phải là A400M của Trung Quốc, hay chỉ là một C130 được nâng cấp? Và vì sao Bắc Kinh lại chọn cách im lặng đầy toan tính này? Hãy theo dõi đến cuối và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những bí mật quân sự đang dần lộ diện. Sự xuất hiện của chiếc máy bay vận tải Tupolev 4 động cơ mà giới quan sát tạm gọi là Y-30 không diễn ra theo cách mà người ta thường thấy. Với các chương trình vũ khí lớn của Trung Quốc, không có thông cáo chính thức từ Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc, không có buổi lễ long trọng, thậm chí không có xác nhận về tên gọi. Thứ duy nhất xuất hiện là những đoạn video và hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội vào giữa tháng 12 năm 2025, ghi lại cảnh một chiếc vận tải cơ cánh cao, đuôi chữ T, mang cấu hình hoàn toàn khác biệt so với Y-8 hay Y-9, cất cánh từ khu vực Tây Han. Chính sự im lặng đó đã khiến cộng đồng phân tích quân sự quốc tế lập tức chú ý, bởi trong nhiều năm qua, Trung Quốc thường chỉ giữ bí mật cao độ với những chương trình được coi là có ý nghĩa chiến lược dài hạn. Ngay từ những khung hình đầu tiên, có thể thấy đây không phải là một phiên bản cải tiến của các nền tảng cũ. Thân máy bay có tỷ lệ lớn hơn Y-9, cánh đặt cao với độ quét nhỏ, phù hợp cho bay chậm và ổn định ở độ cao thấp, trong khi cụm đuôi chữ T cho phép luồng khí từ cánh quạt không làm ảnh hưởng đến hiệu quả điều khiển của cánh đuôi ngang. 4 động cơ Tupolev với cánh quạt nhiều lá được bố trí đối xứng hai bên cánh cho thấy rõ định hướng vận tải chiến thuật, ưu tiên hiệu quả nhiên liệu, độ an toàn và khả năng hoạt động từ các sân bay dã chiến. Một chi tiết rất đáng chú ý là cần đo dữ liệu khí động học dài gắn ở mũi máy bay, thường được gọi là Data Bomb. Đây là dấu hiệu gần như chắc chắn rằng chiếc máy bay này đang trong giai đoạn bay thử nghiệm nghiêm ngặt, tập trung thu thập dữ liệu về luồng khí, áp suất, góc tấn và hành vi khí động ở nhiều chế độ bay khác nhau. Chính sự hiện diện của Data Bomb đã khiến nhiều chuyên gia khẳng định đây không phải là mô hình trình diễn hay máy bay tiền sản xuất, mà là một nguyên mẫu thử nghiệm thực sự. Điều này đồng nghĩa với việc chương trình phát triển đã tiến khá xa, vượt qua giai đoạn thiết kế trên giấy hay mô hình tĩnh. Trong bối cảnh đó, câu hỏi lớn nhất không còn là liệu Trung Quốc có đang phát triển một vận tải cơ tầm trung mới hay không, mà là họ đã âm thầm làm việc này trong bao lâu và với mục tiêu cụ thể nào. Theo những thông tin được giới phân tích tổng hợp từ nhiều nguồn mở, dự án này được cho là đã manh nha từ khoảng giữa thập niên 2010, thời điểm Trung Quốc bắt đầu nhận ra những giới hạn của đội máy bay vận tải hiện có. Y-8 và Y-9, dù được nâng cấp mạnh về động cơ, hệ thống điện tử và khoang áp suất, vẫn có nguồn gốc từ thiết kế An-12 của Liên Xô từ nhiều thập kỷ trước. Cấu trúc khoang hàng thấp và hẹp, diện tích cánh hạn chế và hiệu năng ở môi trường cao nguyên khiến chúng ngày càng khó đáp ứng yêu cầu tác chiến hiện đại. Trong khi đó, Y-20 là một bước nhảy vọt về vận tải chiến lược, nhưng lại quá lớn và quá tốn kém để đảm nhiệm các nhiệm vụ vận chuyển thường nhật với quy mô trung bình. Chiếc máy bay mới, dù tạm gọi là Y-30 hay Y-15, dường như được thiết kế chính xác để lấp vào khoảng trống đó. Các hình ảnh cho thấy cửa khoang hàng phía sau lớn, dạng dốc, cho phép bốc dỡ nhanh phương tiện và trang bị. Khoang thân có vẻ cao hơn so với Y-9, gợi ý khả năng chở các phương tiện bọc thép hạng nhẹ hoặc container tiêu chuẩn quân sự. Càng đáp trông chắc chắn, với bánh lớn, phù hợp cho việc hoạt động trên đường băng không trải nhựa hoặc sân bay tạm thời. Đây là những đặc điểm mà các không quân lớn trên thế giới đều ưu tiên cho vận tải cơ chiến thuật, nơi khả năng tiếp cận chiến trường đôi khi quan trọng hơn tốc độ tối đa hay trần bay cao. Một điểm khác khiến Y-30 trở thành tâm điểm tranh luận là sự tương đồng và khác biệt của nó so với các mẫu vận tải phương Tây. Nhiều người ngay lập tức so sánh nó với C-130J của Mỹ, bởi cùng sử dụng cấu hình Tupolev 4 động cơ và cùng triết lý vận tải chiến thuật. Tuy nhiên, kích thước tổng thể và tỷ lệ thân cánh của Y-30 dường như lớn hơn, khiến một số ý kiến cho rằng nó tiệm cận phân khúc của A400M châu Âu. Dù vậy, sự so sánh này vẫn còn gây tranh cãi, bởi công suất động cơ và trọng lượng cất cánh tối đa của Y-30 hiện chưa được công bố chính thức. Chính sự mập mờ này lại góp phần làm tăng sức hút của chương trình, bởi nó mở ra nhiều kịch bản khác nhau về vai trò mà chiếc máy bay này sẽ đảm nhiệm. Điều đáng nói là Trung Quốc không phải lần đầu chọn cách lộ diện không lời giải thích. Trước đây, nhiều nền tảng vũ khí quan trọng cũng từng xuất hiện theo cách tương tự, để rồi sau đó mới dần được hé lộ thông tin khi chương trình đã đạt đến độ chín. Với Y-30, việc bay thử tại Tây An, nơi đặt trụ sở của các cơ sở nghiên cứu và sản xuất hàng không quân sự then chốt, cho thấy đây là một dự án được ưu tiên cao. Nó không chỉ đơn thuần là thay thế một dòng máy bay cũ, mà có thể là nền tảng cho cả một loạt biến thể trong tương lai. Ở giai đoạn này, những gì thế giới thấy được mới chỉ là phần nổi của tảng băng, nhưng ngay cả phần nổi đó cũng đủ để khẳng định rằng Trung Quốc đang đầu tư nghiêm túc vào việc hoàn thiện chuỗi hậu cần đường không của mình.
Trong chiến tranh hiện đại, khả năng triển khai lực lượng nhanh chóng và linh hoạt có thể quyết định thắng bại trước khi những vũ khí tối tân nhất kịp phát huy tác dụng. Và chính trong bối cảnh đó, sự xuất hiện âm thầm của Y-30 đã gửi đi một thông điệp rõ ràng. Cuộc chơi không chỉ nằm ở những gì bay nhanh nhất hay tàng hình nhất, mà còn ở những gì có thể mang theo sức mạnh đến chiến trường một cách bền bỉ và hiệu quả nhất. Nếu phần lộ diện của Y-30 khiến giới quan sát chú ý vì sự bí ẩn, thì những tranh luận xoay quanh sức mạnh thực sự của nó mới là yếu tố giữ cho cái tên này nóng lên từng ngày. Cho đến thời điểm hiện tại, không có bất kỳ thông số kỹ thuật chính thức nào được AVIC công bố. Nhưng chính khoảng trống thông tin đó đã mở ra một làn sóng phân tích dựa trên hình ảnh, video và kinh nghiệm so sánh với các chương trình tương tự trước đây. Trọng tâm của mọi tranh cãi đều xoay quanh 3 câu hỏi lớn: Y-30 mang được bao nhiêu tải trọng, dùng loại động cơ nào và nó thực sự nằm ở hạng cân nào trong thế giới vận tải quân sự. Con số được nhắc đến nhiều nhất là tải trọng khoảng 30 đến 35 tấn. Đây là mức nằm giữa Y-9 và Y-20 và cũng chính là ranh giới khiến nhiều người liên tưởng đến A400M của châu Âu. Tuy nhiên, các nhà phân tích thận trọng chỉ ra rằng con số này hiện chỉ dựa trên ước tính, chưa có xác nhận chính thức. Việc suy đoán tải trọng thường dựa vào kích thước thân, diện tích cánh và cấu hình càng đáp quan sát được, nhưng đây chỉ là phương pháp gián tiếp. Một số ý kiến cho rằng tải trọng thực tế của Y-30 có thể thấp hơn một chút, nằm trong khoảng 25 đến 30 tấn, đủ để vượt trội Y-9 và C130J, nhưng chưa chắc đạt đến mức của A400M. Động cơ là mảnh ghép gây tranh cãi lớn nhất. Từ những hình ảnh độ phân giải cao, có thể thấy Y-30 sử dụng cánh quạt nhiều lá, nhiều khả năng là 6 lá, một đặc điểm thường gắn liền với các turboprop hiện đại nhằm giảm tiếng ồn, tăng hiệu suất ở tốc độ hành trình cao. Một số nguồn cho rằng Y-30 có thể sử dụng động cơ WG-10 với công suất được đồn đoán vào khoảng 6.000 đến gần 7.000 mã lực mỗi chiếc. Nguồn khác lại nhắc đến WG-16, công suất thấp hơn, vốn đã được Trung Quốc sử dụng trên một số nền tảng hiện có. Tuy nhiên, cho đến nay, không có bằng chứng rõ ràng nào cho phép khẳng định chắc chắn loại động cơ cụ thể. Chính sự không rõ ràng về công suất động cơ đã dẫn tới tranh luận về việc liệu Y-30 có thể thực sự cạnh tranh với A400M hay không. A400M sử dụng động cơ TP400D6 với công suất hơn 11.000 mã lực mỗi chiếc, cho phép mang tải nặng trong khi vẫn duy trì tốc độ hành trình cao. Nếu Y-30 sử dụng động cơ có công suất thấp hơn đáng kể, thì việc đạt tải trọng và hiệu suất tương đương A400M sẽ là một thách thức lớn. Điều này khiến nhiều chuyên gia nghiêng về kịch bản rằng Y-30 không được thiết kế để đối đầu trực tiếp với A400M, mà nhằm tạo ra một lớp vận tải chiến thuật tầm trung mới, linh hoạt hơn, phù hợp với nhu cầu cụ thể của Trung Quốc. Bên cạnh tải trọng và động cơ, khả năng cất hạ cánh đường băng ngắn là một yếu tố được nhắc đến rất nhiều. Cấu hình cánh cao, độ quét nhỏ và turboprop 4 động cơ vốn rất phù hợp cho các nhiệm vụ STOL. Một số phân tích cho rằng Y-30 có thể hoạt động trên đường băng chỉ khoảng 800 đến 900 m, thậm chí trên bề mặt đất nén hoặc bán chuẩn. Tuy nhiên, giống như tải trọng, những con số này vẫn nằm trong vùng suy đoán. Khả năng STOL thực tế phụ thuộc không chỉ vào thiết kế cánh, mà còn vào hệ thống cánh tả, lực đẩy động cơ, trọng lượng cất cánh và điều kiện môi trường, đặc biệt là ở cao nguyên nơi không khí loãng làm giảm hiệu suất. So sánh với C130J, Y-30 có vẻ lớn hơn và được kỳ vọng mang tải nặng hơn. C130J có tải trọng tối đa khoảng 19 đến 21 tấn, trong khi Y-30, nếu đạt mốc 30 tấn, sẽ tạo ra một khoảng cách rõ rệt. Tuy nhiên, C130J lại có ưu thế về độ chín mùi, đã được chứng minh qua hàng thập kỷ vận hành trong nhiều điều kiện khắc nghiệt. Với Y-30, mọi đánh giá về độ tin cậy và khả năng duy trì cường độ hoạt động cao vẫn phải chờ thời gian và dữ liệu thực tế. Một khía cạnh khác ít được chú ý nhưng rất quan trọng là hiệu quả chi phí. Trung Quốc nổi tiếng với cách tiếp cận đủ dùng nhưng số lượng lớn, ưu tiên khả năng sản xuất hàng loạt và duy trì chi phí vận hành ở mức chấp nhận được. Nếu Y-30 được thiết kế với triết lý này, nó có thể không cần đạt mọi thông số tối ưu như các đối thủ phương Tây, nhưng bù lại sẽ có lợi thế về số lượng và khả năng triển khai rộng khắp. Trong chiến tranh hiện đại, việc có nhiều máy bay vận tải đáng tin cậy đôi khi quan trọng hơn việc sở hữu một số ít nền tảng có hiệu suất cực cao. Những tranh cãi xoay quanh Y-30 thực chất phản ánh một vấn đề lớn hơn, sự thay đổi trong cách đánh giá sức mạnh quân sự. Không còn chỉ nhìn vào tiêm kích hay tên lửa, các nhà phân tích ngày càng chú ý đến hậu cần, khả năng duy trì lực lượng và tốc độ phản ứng. Trong bối cảnh đó, việc Trung Quốc phát triển một vận tải cơ mới, dù chưa công bố chi tiết, đã đủ để gửi đi tín hiệu rằng họ đang đầu tư vào những yếu tố nền tảng nhưng mang tính quyết định lâu dài. Ở thời điểm hiện tại, Y-30 vẫn là một ẩn số với nhiều giả thuyết song song tồn tại. Nó có thể không phải là A400M của Trung Quốc theo nghĩa truyền thống, nhưng rất có thể là một nền tảng được tối ưu riêng cho học thuyết tác chiến và địa lý của Trung Quốc. Chính điều đó khiến giới quan sát tiếp tục theo dõi sát sao từng lần xuất hiện, từng hình ảnh mới, bởi mỗi chi tiết nhỏ đều có thể giúp ghép thêm một mảnh vào bức tranh tổng thể. Và khi bức tranh đó dần hoàn chỉnh, Y-30 có thể sẽ được nhìn nhận không chỉ như một máy bay mới, mà như biểu tượng cho cách Trung Quốc tiếp cận vấn đề hậu cần trong thế kỷ 21. Khi đặt Y-30 vào bức tranh tổng thể của không quân Trung Quốc, điều quan trọng nhất không nằm ở việc nó mạnh hơn hay kém hơn một mẫu máy bay phương Tây cụ thể nào.
Mà ở câu hỏi vì sao Trung Quốc lại cần một nền tảng như vậy vào thời điểm này, trong nhiều năm, cấu trúc vận tải đường không của Trung Quốc tồn tại một khoảng trống rõ rệt. Ở một đầu là Y-8 và Y-9, những máy bay vận tải chiến thuật dựa trên nền tảng cũ, đủ tin cậy nhưng ngày càng lộ rõ giới hạn. Ở đầu kia là Y-20, vận tải cơ chiến lược hiện đại, có khả năng đưa khối lượng lớn hàng hóa và binh lực đi xa, nhưng lại quá đắt để sử dụng cho các nhiệm vụ thường nhật. Y-30 xuất hiện như lời giải cho bài toán đó, đóng vai trò lớp trung gian linh hoạt, nơi hiệu quả và khả năng thích ứng được đặt lên hàng đầu. Trung Quốc có những đặc thù địa lý mà ít quốc gia nào phải đối mặt cùng lúc. Các khu vực như Tây Tạng, Tân Cương hay những đảo xa có địa hình phức tạp, độ cao lớn, khí hậu khắc nghiệt và hạ tầng sân bay hạn chế. Trong những điều kiện đó, việc triển khai lực lượng bằng đường bộ hay đường sắt mất rất nhiều thời gian, trong khi đường không trở thành lựa chọn gần như duy nhất nếu cần phản ứng nhanh. Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng cần tới năng lực vận tải chiến lược của Y-20. Đối với các nhiệm vụ tiếp tế, luân chuyển đơn vị, vận chuyển trang bị hạng trung hoặc triển khai lực lượng nhanh với quy mô vừa phải, một máy bay cỡ lớn như Y-20 vừa dư thừa năng lực, vừa tiêu tốn tài nguyên quý giá. Chính ở điểm này, Y-30 thể hiện ý nghĩa chiến lược của mình. Với kích thước và tải trọng trung gian, nó có thể đảm nhiệm phần lớn các nhiệm vụ mà trước đây hoặc Y-9 phải gồng mình thực hiện trong giới hạn hiệu suất, hoặc Y-20 phải xuống tay một cách không kinh tế. Điều này giúp phân bổ lại vai trò trong đội hình vận tải. Y-20 tập trung vào các nhiệm vụ chiến lược, đường dài, khối lượng lớn. Y-30 đảm nhiệm vận tải tầm trung và chiến thuật, còn các nền tảng nhỏ hơn phục vụ các nhiệm vụ đặc thù. Cách phân tầng này tương đồng với mô hình mà nhiều không quân lớn trên thế giới đang áp dụng, nhưng được điều chỉnh cho phù hợp với nhu cầu và điều kiện của Trung Quốc. Một khía cạnh khác không kém phần quan trọng là tiềm năng cải hoán và phát triển biến thể. Lịch sử hàng không quân sự cho thấy những vận tải cơ thành công nhất thường không chỉ dừng lại ở vai trò chở hàng. C-130 của Mỹ là ví dụ điển hình, với hàng loạt biến thể từ tiếp dầu, trinh sát, chỉ huy đến pháo hạm trên không. Trong trường hợp của Trung Quốc, Y-8 và Y-9 từng được cải hoán cho nhiều nhiệm vụ, nhưng không gian khoang hạn chế và khả năng cấp điện, tản nhiệt có giới hạn đã khiến việc tích hợp các hệ thống hiện đại ngày càng khó khăn. Nếu Y-30 thực sự có khoang lớn hơn, trần cao hơn và khả năng cung cấp điện dồi dào hơn, nó sẽ mở ra dư địa rất lớn cho các cấu hình nhiệm vụ mới. Những kịch bản thường được giới phân tích nhắc đến bao gồm máy bay trinh sát điện tử, cảnh báo sớm trên không, chống ngầm và tiếp dầu cho trực thăng. Các nhiệm vụ này đòi hỏi nền tảng có khả năng bay ổn định ở tốc độ thấp, thời gian bay dài và đủ không gian để mang theo thiết bị phức tạp. Cấu hình turboprop 4 động cơ của Y-30 về lý thuyết rất phù hợp cho những yêu cầu đó. Ngoài ra, việc một số nguồn đề cập đến khả năng phát triển biến thể hỏa lực yểm trợ, tương tự như pháo hạm trên không, cho thấy Trung Quốc có thể đang cân nhắc mở rộng vai trò của vận tải cơ vượt ra ngoài khuôn khổ truyền thống. Ở tầm chiến lược, Y-30 còn gắn liền với khái niệm phản ứng nhanh. Trong các xung đột hiện đại, khả năng đưa lực lượng tới điểm nóng trong thời gian ngắn có thể quyết định việc kiểm soát tình hình trước khi đối phương kịp củng cố. Một mạng lưới vận tải đường không hiệu quả, với nhiều tầng lớp máy bay phù hợp từng nhiệm vụ, cho phép quân đội duy trì nhịp độ hoạt động cao và linh hoạt hơn. Y-30, nếu được sản xuất với số lượng đủ lớn, có thể trở thành xương sống cho các hoạt động này, đặc biệt là trong những kịch bản yêu cầu triển khai nhanh nhưng không cần đến vận tải chiến lược hạng nặng. Cũng cần lưu ý rằng cách tiếp cận của Trung Quốc thường ưu tiên tính hệ thống và dài hạn. Việc phát triển Y-30 không diễn ra trong chân không, mà song song với những chương trình khác như mở rộng đội bay Y-20, nâng cấp hạ tầng sân bay và cải thiện năng lực chỉ huy, kiểm soát. Khi đặt Y-30 vào chuỗi đó, có thể thấy đây là một mắt xích quan trọng, giúp kết nối các năng lực riêng lẻ thành một tổng thể vận hành trơn tru. Nó không phải là biểu tượng sức mạnh dễ gây ấn tượng ngay lập tức, nhưng lại là nền tảng để những biểu tượng đó phát huy hiệu quả trong thực tế. Cuối cùng, cần nhấn mạnh rằng mọi đánh giá hiện nay vẫn dựa trên thông tin hạn chế và quan sát gián tiếp. Y-30 chưa đi vào biên chế, chưa trải qua thử nghiệm quy mô lớn và chưa được kiểm chứng trong điều kiện vận hành thực tế. Nhưng ngay cả ở giai đoạn này, sự xuất hiện của nó cũng đã đủ để làm thay đổi cách nhìn về ưu tiên phát triển của Trung Quốc. Thay vì chỉ chạy theo những hệ thống vũ khí gây chú ý, họ đang đầu tư vào những năng lực ít hào nhoáng hơn nhưng có tác động sâu rộng và lâu dài. Nếu Y-30 đạt được những gì mà giới quan sát kỳ vọng, nó sẽ không chỉ là sự thay thế cho các nền tảng cũ, mà là bước tiến quan trọng trong việc hoàn thiện học thuyết hậu cần và triển khai lực lượng của Trung Quốc. Và chính trong bối cảnh đó, chiếc vận tải cơ dường như bình thường này lại trở thành một trong những mảnh ghép đáng chú ý nhất của bức tranh quân sự đương đại. Sự xuất hiện của chiếc máy bay vận tải tầm trung mà giới quan sát tạm gọi là Y-30 không mang theo những hình ảnh hào nhoáng hay những tuyên bố đầy thách thức. Thế nhưng, chính sự im lặng đó lại cho thấy đây là một chương trình được Trung Quốc tính toán kỹ lưỡng, không nhằm gây ấn tượng tức thời mà hướng tới hiệu quả lâu dài. Trong chiến tranh hiện đại, nơi tốc độ triển khai và khả năng duy trì lực lượng ngày càng quan trọng, một nền tảng vận tải phù hợp đôi khi có giá trị không kém bất kỳ loại vũ khí tấn công nào. Y-30, dù còn nhiều thông số chưa được xác nhận, đã cho thấy rõ triết lý phát triển của Trung Quốc, xây dựng một hệ thống vận tải đường không nhiều tầng, linh hoạt và bền bỉ. Thay vì dồn mọi kỳ vọng vào những máy bay cỡ lớn như Y-20, họ lựa chọn bổ sung một lớp trung gian, đủ mạnh để gánh vác phần lớn nhiệm vụ thường nhật nhưng vẫn đủ linh hoạt để hoạt động ở những môi trường khó khăn nhất.
Cách tiếp cận này không mới trên thế giới, nhưng việc Trung Quốc tự phát triển một nền tảng mới cho thấy họ đã bước sang giai đoạn làm chủ tư duy hậu cần, thay vì chỉ học hỏi hoặc sao chép. Những tranh cãi xoay quanh việc Y-30 là A400M của Trung Quốc hay chỉ là một C-130 mở rộng thực chất phản ánh sự kỳ vọng của giới quan sát. Dù câu trả lời cuối cùng là gì, điều quan trọng hơn là Y-30 được thiết kế để phục vụ nhu cầu riêng của Trung Quốc, gắn chặt với địa lý, học thuyết và cách họ hình dung về các kịch bản xung đột trong tương lai. Cao nguyên, đường băng dã chiến, triển khai nhanh lực lượng hạng trung, cải hoán thành nhiều biến thể nhiệm vụ, tất cả những yếu tố đó hợp lại tạo nên lý do tồn tại của chiếc máy bay này. Ở thời điểm hiện tại, Y-30 vẫn là một dấu hỏi lớn, nhưng trong lịch sử quân sự, nhiều chương trình quan trọng từng bắt đầu theo cách tương tự, lộ diện âm thầm, gây tranh cãi, rồi dần trở thành xương sống của năng lực tác chiến. Nếu Y-30 đáp ứng được kỳ vọng về hiệu quả, chi phí và khả năng thích ứng, nó sẽ đóng vai trò then chốt trong việc giúp Trung Quốc nâng cao năng lực phản ứng nhanh, không chỉ trong phạm vi khu vực mà còn ở tầm xa hơn. Cuối cùng, câu chuyện của Y-30 nhắc chúng ta rằng sức mạnh quân sự không chỉ nằm ở những gì bay nhanh nhất hay bắn xa nhất. Nó nằm ở khả năng kết nối mọi thành phần, đưa lực lượng tới đúng nơi, đúng lúc và duy trì được nhịp độ chiến đấu. Và chính những nền tảng hậu cần như Y-30, dù ít được chú ý hơn, lại có thể là yếu tố quyết định trong những cuộc đối đầu của thế kỷ 21. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những vũ khí, hệ thống và chiến lược quân sự đang âm thầm định hình cục diện thế giới, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để đồng hành cùng chúng tôi trong những phân tích sâu và khác biệt tiếp theo.